Dân ta phải biết xử ta, là nhân viên hết thì phải hiểu về Honda. Hôm nay hãy cùng với Quỳnh tìm hiểu về slogan của các dòng xe Honda nhé. Chào Phương, slogan của dòng xe Lead là gì? Lead hả? Lead thanh lịch, Lead cuộc sống. Chính xác. Chú Quang ơi, bứt tốc lên ngôi là slogan của dòng xe nào? Winner it. Chính xác, cảm ơn chú. Hello Bảo, Bảo cho chị hỏi slogan của dòng xe AB là gì? Dạ, tiên phong mạnh lực ạ. Chính xác, cảm ơn em. Chị Trúc ơi, mồ cun bá đạo cứ dạo là phê là slogan của dòng xe gì? Vespa. Chính xác, cảm ơn chị. Chị Ngọc ơi, sống đỉnh mọi phiên bản là slogan của dòng xe nào? Đi sớm nha em. Dạ, chính xác rồi, cảm ơn chị. Chị Hằng, slogan của dòng xe Blade là gì? Tên phong cách giấy thể thao nha em. Dạ, chính xác, cảm ơn chị nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Mình là Quỳnh, từ hệ thống Hét Trung Thạch.